Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Một vài ngày trước, mình có đăng một bài viết để tìm kiếm nội dung của video tiếp theo trên tab cộng đồng. Với 30.000 lượt bình chọn và kết quả cuối cùng là 62% tương đương với 18.000 bình chọn cho The Forest. Thì ở video này mình sẽ phân tích cốt truyện và toàn bộ bí ẩn của The Forest một lần và mãi mãi. The Forest, một trò chơi sinh tồn được phát triển và phát hành bởi N9 Game. Lần đầu ra mắt vào 30 tháng 5 2014 và phiên bản chính thức được ra mắt vào 30 tháng 4 2018, đồng nghĩa với việc tựa game đã trong quá trình Early Access đến tận 4 năm. Mình biết là đa số các bạn đã chơi game rồi, nhưng mình sẽ vẫn tóm tắt lại cốt truyện cho những ai chưa chơi. Trong The Forest, chúng ta vào vai một người đàn ông tên là Eric LeBlanc cùng với con trai Timmy đang trên một chuyến bay. Mọi thứ vẫn ổn cho đến khi máy bay gặp sự cố và rơi xuống một hòn đảo bí ẩn. Eric và Timmy may mắn sống sót, nhưng một người đàn ông lạ mặt đã đến bắt Timmy đi. Với khả năng bẩm sinh, Eric đã sinh tồn tại hòn đảo đó. Trong khu rừng trên đảo, anh tìm thấy rất nhiều xác chết của các hành khách trên chuyến bay. Đồng thời, Eric cũng chạm trán với một bộ lạc thổ dân, và chúng cũng là nguyên nhân gây ra cái chết của các hành khách. Trong quá trình tìm con, Eric đã phát hiện ra hòn đảo này chứa đựng những bí ẩn kinh hoàng và có cả một hệ thống các phòng thí nghiệm dưới lòng đất. Những phòng thí nghiệm này là của một công ty tên là Sahara, và công ty này đang nghiên cứu gì đó về một thiết bị cổ đại có tên là Obelisk. Eric đã tìm được đường vào phòng thí nghiệm. Anh tìm thấy Timmy nhưng quá muộn. Trong lúc buồn bã, Eric đã nhận ra khối Obelisk mà công ty Sahara đang nghiên cứu có khả năng hồi sinh người chết, nhưng nó cần một sinh vật hiến tế. Trong lúc đang tìm vật hiến tế, anh đã gặp một bé gái. Đột nhiên, cô bé trở nên co giật và biến thành một con quái vật. Eric đã giết chết con quái vật và đem xác của cô bé trở lại chỗ Timmy với mục đích là hiến tế cái xác và khiến cho Timmy sống lại. Nhưng đáng tiếc là thiết bị này chỉ nhận hiến tế sinh vật sống. Eric sử dụng tấm thẻ lấy từ xác của bé gái và đi đến một căn phòng lớn. Tại đây anh thấy trên trần nhà là một thiết bị cổ đại khổng lồ, và trên màn hình điều khiển xác nhận có một chiếc máy bay chở những đứa trẻ phù hợp để có thể cứu sống Timmy. Lúc này sự lựa chọn thuộc về Eric. Lựa chọn thứ nhất là anh sẽ kích hoạt khối Obelisk, làm rơi chiếc máy bay và bắt một hành khách để cứu sống Timmy. Lựa chọn thứ hai là Eric sẽ ngắt năng lượng của khối Obelisk, hy sinh Timmy và kết thúc mọi thứ. Đó là tóm tắt sơ về toàn bộ cốt truyện của The Forest, nhưng chúng ta sẽ tìm hiểu cụ thể hơn. Trước tiên, chúng ta sẽ nói về gia đình Eric. Chúng ta biết Eric LeBlanc là một ngôi sao truyền hình, đồng thời là chuyên gia về sinh tồn. Tác giả của cuốn sách sinh tồn mà chúng ta thường sử dụng. Dựa theo những mô hình tượng nữ thần tự do trong những chiếc vali thì chuyến bay của Eric có vẻ xuất phát từ New York. Lấy manh mối trên xác của những hành khách mặc vest đen, họ đều mang trên mình những hình xăm, và ba cái xác mặc vest khác trong hang động cũng có những hình xăm đó. Đồng thời cũng là nơi chúng ta lấy được thanh kiếm katana. Khả năng cao đây là một nhóm những thành viên của Yakuza, hay còn gọi là Mafia Nhật. Vậy là chuyến bay của Eric xuất phát từ New York và đến Tokyo. Kiểm tra lộ trình bay từ New York đến Tokyo thì chỉ có một đường bay duy nhất. Đó là bay lên phía bắc của Canada. Sau khi xem xét lại thảm thực vật và môi trường, có vẻ như hòn đảo nơi mà máy bay của Eric rơi là một bán đảo ở phía bắc Canada. Kiểm tra hết tất cả những thuyền bè, công cụ, tạp chí, những túp lều và vũ khí thì mình phát hiện ra chúng có rất nhiều niên đại khác nhau. Điều này đồng nghĩa với việc đã có rất nhiều người di cư đến hòn đảo này. Thời gian có lẽ bắt đầu từ thế kỷ 19. Khi vào các hang động, chúng ta sẽ tìm thấy rất nhiều những sách kinh. Theo giả thuyết của mình thì vào đầu thế kỷ 19, những người Do Thái đã đến hòn đảo này, xây dựng những ngôi làng, đồng thời họ cũng tìm ra những khối obelisk. Những người Do Thái nghiên cứu những khối obelisk và tin rằng đây là những tạo vật của thần thánh. Trong The Forest, chúng ta sẽ được tiếp xúc với hai dạng obelisk, đó là obelisk sức mạnh và obelisk tái sinh. Nhưng mình tìm thấy có rất nhiều những xác chết cứng. Những xác chết này đều biểu hiện một cái chết gần như ngay lập tức. Một vài cái xác thì có hành động như đang che mắt. Theo giả thuyết của mình thì khối obelisk tái sinh có chức năng chính không phải là hồi sinh người chết, mà là triệu hồi một loại sức mạnh cổ đại, và việc truyền sức mạnh đó vào cơ thể người đã biến con người thành quái vật. Còn khối obelisk sức mạnh thì không chỉ có khả năng như một thiết bị EMP, mà nó còn có thể đảo chiều giống như khối obelisk nhỏ và phát ra một sóng ánh sáng khổng lồ có thể giết tất cả những sinh vật mà nó tiếp xúc ngay lập tức. Có lẽ đó chính là nguyên nhân của những cái xác chết cứng. Phân tích về bộ lạc thổ dân thì nếu để ý kỹ, những đồ vật trên người họ được lấy từ rất nhiều nguồn khác nhau, thường là răng, xương, các bộ phận cơ thể người. Nếu Eric bị những thổ dân này đánh gục, anh sẽ tỉnh lại trong một hang động. Vậy là những thổ dân này sống dưới hang, và buổi tối họ đi săn. Họ còn hoạt động cả buổi sáng nữa, nhưng mà theo nhóm từ 3 đến 4 người. Thức ăn của những thổ dân này chủ yếu là thịt động vật. Việc ăn thịt sống cho ta biết họ không có khả năng nấu nướng. Còn việc họ ăn thịt người thì mình nghĩ là không. Vì nếu họ ăn thịt người thì họ sẽ không tấn công chúng ta bằng những cú đấm, mà sẽ nhào vào ăn thịt chúng ta luôn, giống như zombie vậy đó. Nhưng họ sử dụng những bộ phận cơ thể người để làm ra những công cụ đánh dấu lãnh thổ.
Trí tuệ của những thổ dân này rất là thấp. Có vẻ họ chỉ tấn công những người có hình dáng không giống họ, nhưng nếu lỡ đánh trúng nhau thì họ hoàn toàn có thể tấn công lẫn nhau. Còn công ty dược Sahara thì theo mình nghĩ là được lập ra bởi những người Do Thái. Họ nghiên cứu về cách thức kéo dài tuổi thọ thông qua một dự án tên là Chariot. Dự án này ban đầu là tìm cách chữa lành cho những trẻ em mắc các căn bệnh nan y, nhưng về sau mục tiêu của họ thay đổi và muốn kéo dài tuổi thọ của con người. Với thiết kế của căn phòng điều khiển khối obelisk sức mạnh, chúng ta hiểu được công ty Sahara đã nghiên cứu những thiết bị cổ đại này từ rất lâu. Họ có sẵn một hệ thống để kiểm tra mức độ phù hợp và một cái EMP khổng lồ để làm rơi máy bay. Thông qua 6 đạn băng, chúng ta được biết đến Megan Cross. Cô bé này có thể bị mắc bệnh gì đó về đường hô hấp. Cô bé được đưa đến cơ sở thí nghiệm này để nghiên cứu, hoặc không phải nghiên cứu, mà là chờ được hồi sinh bằng khối obelisk. Có vẻ việc tái sinh bằng khối obelisk đã gây ra tác dụng phụ qua việc co giật và biến một đứa trẻ thành quái vật. Một con quái vật đã thoát ra và giết chết Megan, đồng thời làm loạn toàn bộ cơ sở nghiên cứu. Sau khi nhìn vào bộ gen của những con quái vật, nếu các bạn còn nhớ kiến thức về hóa học lớp 11, thì liên kết hóa học tối đa của carbon là 4. Nhưng ở trên hình này xuất hiện một nguyên tử carbon có đến 7 liên kết hóa học. Có thể đây là gợi ý rằng nguồn sức mạnh trong những khối obelisk nằm ngoài những định luật vật lý và hóa học của trái đất. Còn người đàn ông bí ẩn đã bắt Timmy thì chính là tiến sĩ Matthew Cross, bố của Megan Cross. Dựa theo các hồ sơ, chúng ta thấy vào ngày 12 tháng 6 đã có một lệnh cấm tiếp xúc được đưa ra giữa Matthew và vợ của ông ta là Jessica. Và sau ngày 20 tháng 9 là một giấy khám nghiệm tử thi, chứng tỏ Jessica Cross đã bị giết hại tại nhà bởi rất nhiều nhát đâm và một cú đánh vào đầu. Theo giả thuyết của mình, cô bé Megan đã bị bệnh nan y và Matthew muốn đưa Megan đến trụ sở của Sahara để chữa bệnh, nhưng có lẽ vợ của ông ta, Jessica, đã không đồng ý. Matthew đã cố gắng nhiều cách để thuyết phục và dẫn đến tờ lệnh cấm tiếp xúc. Matthew đã giết vợ mình và đưa Megan đến viện nghiên cứu. Có lẽ sau khi được hồi sinh, Megan đã phát hiện ra rằng bố đã giết mẹ mình nên cô bé đã giết ông ta. Có vẻ như mọi thứ đã rõ ràng và bây giờ mình sẽ sắp xếp lại dòng thời gian trong The Forest nha. Từ thời tiền sử, có một loài hoặc một nền văn minh nào đó, không phải con người, đã tạo ra những hang động, các cánh cổng và những khối obelisk. Một khoảng thời gian dài sau đó, những thổ dân xuất hiện và họ sống trong những hang động. Đầu thế kỷ 19, rất nhiều những người Do Thái đã di cư đến đây. Họ sinh sống và nghiên cứu những khối obelisk. Có thể chính họ đã bắt cóc những đứa trẻ và đem chúng đi thí nghiệm. Trong quá trình nghiên cứu khối obelisk, nó đã phát nổ và giết khá nhiều người, tạo ra những cái xác chết cứng. Đồng thời, cú nổ đã đánh động cho bộ lạc dưới hang mò lên mặt đất và trở nên bạo lực hơn bao giờ hết. Trong thế kỷ 20, có rất nhiều những đoàn thám hiểm đã tới đây tìm kiếm và có lẽ đã bị giết do các thổ dân. Số lượng những đầu lâu xác chết trong những cái hang đã thể hiện sự đông đảo của những đoàn thám hiểm. Đầu thế kỷ 21, công ty dược Sahara mua lại toàn bộ hòn đảo, tiến hành khai phá quy mô lớn bằng thuốc nổ, đưa những chuyên gia về khảo cổ vào trong các hang động để nghiên cứu sức mạnh của những khối obelisk. Khi biết được nó có khả năng hồi sinh người chết, công ty này đã bắt đầu quảng bá sự tồn tại của thiết bị và đánh vào tâm lý của những gia đình có con bị bệnh nan y. Sahara đã sử dụng khối obelisk sức mạnh và làm rơi những chiếc máy bay để bắt những người sống sót làm vật hiến tế nhằm hồi sinh các bệnh nhân. Trong quá trình nghiên cứu thì họ phát hiện ra tác dụng phụ của việc hồi sinh sẽ khiến cho những đứa trẻ thành quái vật. Một con quái vật đã thoát ra được và làm loạn khu nghiên cứu. Những nhân viên còn sống sót di tản vào những hang động. Một số thì bị giết bởi những con quái vật, một số khác thì bị giết bởi các thổ dân. Megan Cross cũng bị giết trong sự kiện đó. Tiến sĩ Matthew Cross đã tự mình kích hoạt hệ thống và làm rơi chiếc máy bay của gia đình Eric, dẫn đến toàn bộ sự kiện trong cốt truyện chính. Phân tích lại hai ending của The Forest, chúng ta thấy ở ending đầu tiên, Eric cắt nguồn khối obelisk, chấm dứt mọi thứ và tiếp tục sống tại hòn đảo với bọn thổ dân và quái vật. Trong ending này, mình dự đoán là Eric sẽ sống và bị điên tại hòn đảo này. Vì sau khi ending này xảy ra, chúng ta thấy trong cuốn sách sinh tồn có hướng dẫn cách làm mô hình Tommy và vợ của Eric. Ending thứ hai, Eric làm rơi chiếc máy bay và cứu sống Timmy. Một năm sau tại show truyền hình, Timmy đã co giật, nhưng sự kiện tiếp theo để cho ta biết được là Timmy vẫn sống. Những tấm hình trong phòng Timmy chứng tỏ anh đang tìm đến khu vực 2 của một thứ gì đó. Có thể tại đó anh sẽ tìm ra cách để chữa lành cho căn bệnh của mình. Và ending này khả năng cao là ám chỉ đến sự ra mắt của The Forest 2 trong tương lai. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho toàn bộ dòng thời gian và cốt truyện của The Forest. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót thì các bạn hãy comment ngay phía dưới nhé. Và hãy nhớ tất cả những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.